Anh em mình làm nghề cơ khí á, mình chịu khó sáng chế, chịu khó sáng tạo một chút xíu á, thì mình tạo ra được rất là nhiều thứ hữu ích nha anh em, mà không cần phải tốn tiền mình mua luôn. Anh em mình thấy hay có thể lưu lại video này, sau này cần mà áp dụng nhé.